Xin chào các bạn, rất vui lại được tiếp tục quay trở lại với các bạn. Thì tiếp theo cái series luận chỉ tay thì mình tiếp tục mang đến cho các bạn một bàn tay của một bạn nữ. Bạn ấy sinh năm 1995 và năm nay 27 tuổi. Thì đầu tiên xét về cái tướng tay của bạn ấy trước thì ở đây là bạn ấy có lòng bàn tay hình vuông. Làm gì là cũng biết rồi ha. Thì bạn thích hoạt động, không chịu ngồi yên hay ra khỏi nhà, thích hành động theo bản năng và làm theo những gì bản thân mà bạn cho là đúng. Bạn có tư duy khá là logic, khi làm việc thì khá là chăm chỉ, yêu lao động, nghiêm túc và cẩn thận, có tinh thần trách nhiệm là chỗ dựa vững chắc cho người thân. Với bạn, càng trong hoàn cảnh khó khăn, nhiều thách thức thì bạn càng chứng tỏ được cái năng lực của bản thân mình. Bạn suy nghĩ khá là thực tế, lạc quan, óc suy xét vấn đề tốt, biết điều lại khiêm tốn và ít khi tin vào những cái điều hào nhoáng ha, rất thực tế. Nhược điểm của bạn đó là bạn sẽ cảm thấy không thoải mái đối với người lạ và đôi khi lại rất là cứng đầu. Bạn có tham vọng mãnh liệt nhưng mà lại biết cách chế ngự cũng như khống chế nó. Rồi sau đó bạn sẽ tìm ra được cái cách thức tốt nhất để đạt được cái mục tiêu của bản thân mình. Đầu các ngón tay hình nón. Thì bạn là người tự tin, biết cảm thông, sẵn sàng giúp đỡ người khác, tâm hồn thì tinh tế, tính cách thì nhẹ nhàng, được người khác yêu quý. Ngón tay cái to, ngón tay cái của bạn này rất là to. Đó. Thì thể hiện bạn có can đảm, có nghị lực, sống có lý trí. Tuy nhiên á, cái ngón cái này thì nó lại hơi ngắn chút xíu ha. Đây. Thực tế thì phụ nữ thì đến mức độ như vậy là quá là tốt rồi ha. Đó. Dài tí nữa thì lại cái bản năng làm chủ lại quá là cao. Ngón cái nó ngắn á, mà nó chưa đạt được đến cái độ dài tiêu chuẩn thì cái ý chí của bản thân mình thì đôi khi nó thiếu đi cái sự nhẫn nại ha, và đôi khi sẽ còn dẫn là cái tiêu cực, dễ xử sự theo cảm tính. Ngón trỏ khá là nghiêng thì chủ cái lập trường nó không có được vững, dễ bị lung lay, thiếu chủ kiến, nhiều ai nói ra nói vô thì bạn dễ thay đổi cái quyết định của bản thân mình. Ngón áp út đủ độ dài tiêu chuẩn thì thể hiện bạn khá là giỏi về xã giao, quan hệ xã hội tốt, có khiếu về nghệ thuật, óc thẩm mỹ rất là tốt. Ngón áp út ở đây còn dài hơn ngón trỏ thì có lối sống dĩ hòa vi quý, thích ứng cao với mọi hoàn cảnh sống. Tuy nhiên mà ngón áp út này nó cao hơn cái ngón trỏ này nhiều thì cũng thể hiện là bạn khá là ham làm, nhiều khi có thể quên ăn quên ngủ vì công việc luôn ha. Đó. Ngón út đạt độ dài tiêu chuẩn này, ngón út của bạn ấy rất là to, dài thì thể hiện là bạn sống thiên về nội tâm, muốn có một cuộc sống ổn định, tràn ngập yêu thương. Trong tình yêu thì khá là lãng mạn, dịu dàng nhưng mà lại không thường bộc lộ cái cảm xúc của bản thân mình ra. Khi đã yêu ai thì khá là say đắm, đến có những cái suy nghĩ mà chín chắn hơn cái người mà bạn đời của mình á, và khá là bảo thủ, nhưng mà lại không thích bị trói buộc, luôn muốn có khoảng trời riêng dù bạn đã kết hôn. Các khe của ngón tay đều khít đây thì cũng cho thấy được cái sự cẩn thận tỉ mỉ, hành sự khá là bảo thủ, cần kiệm thực tế, không tùy tiện dùng tiền. Gò hỏa tinh cao thì tính nóng bất thường, gò mộc tinh cao thì dễ tự ái ha. Đây, gò hỏa tinh, mộc tinh của bạn ấy đều cao hết này. Về đây chúng ta sẽ xét trước về cái phần sự nghiệp cũng như cái phần tài lộc của bạn ấy ha. Đây. Tại vì bài này mình cũng đã là xem cho bạn ấy rồi, cũng gửi bạn ấy rồi ha. Ở đây thì bạn có cái đường chí đạo xuất phát từ bên trong đường sinh đạo ha. Đây. Đấy. Kết thúc cái đường chí đạo thì là bằng cái đường chẽ đậm hướng về gò nguyệt. Đây.
Xong rồi nó còn chia ra thêm một số cái đường nữa ha. Này mình vẽ nó không được đẹp nhưng mà nó có chia đường ra đó. Nhưng mà đường đậm, cái đường chính đậm nhất là nó hướng về dưới gò nguyệt nhé. Điều này nó cũng thể hiện là như cái tướng tay lúc nãy mình xem về cái tích ban đầu của bạn ấy á, thì bạn ấy thiếu cái chủ kiến, dễ bị người khác chi phối, thay đổi quyết định, khả năng suy nghĩ bị phân tán, nhạy cảm, tính khí thì thất thường, khó kiềm chế được bản thân, thiếu cái sự nhẫn nại, dễ đa nghi và thiếu đi cái sự phán đoán ha. Người mà có cái đường trí đạo mà nó dễ nhánh nhiều quá là người ta cũng có những cái suy nghĩ thoáng qua và khá là phân tán ở trong cái tư tưởng của người ta. Mà nhiều những cái nhánh như vậy á thì nó lại thành ra bạn ấy thiếu đi cái sự phán đoán của mình ha. Đường định mệnh ngay đoạn đầu bị phân tán cũng thể hiện là bạn lập nghiệp khá là khó khăn, cũng như là tìm ra được cái hướng đi cho bản thân mình ạ. Thì mình vẽ cái đường của bạn đi trước nha. Một phần công việc của bạn ấy cũng xuất phát từ trong gia đình nữa này. Công việc của bạn ấy ban đầu được sự giúp đỡ từ trong gia đình để nó đi một cái đường từ trong gò kim tinh đi ra. Chạy thẳng hướng lên. Này, giống cái hình đuôi cá đúng không? Xong rồi đây. Càng về sau này thì bạn ấy sẽ càng có thêm những cái nguồn thu nhập phụ đi vô ha. Đó. Đấy, đây là cái đường công việc chính của bạn này. Còn đây là cái đường thành công. Cái đường thành công thì nó chưa có rõ ràng ha. Đây. Nhưng mà nó đã có rồi. Thì hy vọng là trong tương lai thì bằng cái sự cố gắng thì mình hy vọng là nó sẽ càng ngày nó sẽ càng rõ ra. Đó. Ở đây bạn này bạn ấy kiếm tiền rất là giỏi nha. Cửa tiền của bạn ấy vào là phải nói là vào từ sớm và vào khá là mạnh. Tuy rằng ở đây này bạn ấy cũng còn cửa tiền của bạn ấy vào rất là mạnh đây này. Đó. Còn có những cái sự hao tài đây này. Để mình vẽ ra. Đấy, chú ý ngay giai đoạn này giúp mình nha. Nó khung một cái ô vuông hình giống như vân cái lưới ở đây này. Đó. Đây, một đường định mệnh thì nó xuất phát từ bên trong
Đó. Đó, cái đường định mệnh mà nó xuất phát từ bên trong cái gò kim tinh đi lên thì thể hiện cái công việc của bạn là nó có liên quan đến trong gia đình, hoặc là được sự giúp đỡ khá nhiều từ người ở trong gia đình nha. Và ở đây cái công việc chính của bạn đã bắt đầu từ cái khoảng 23, 24 và bạn làm ổn định đến tầm 31. Từ 31 sẽ có cái sự chững lại đây này, ngay chỗ này này. Đấy, tại vì mình vẽ vô rồi ha. Nguyên cái đoạn này của bạn này nó hơi nhạt đi. Đây, đoạn này này. Nó có sự hơi nhạt đi. Thì từ 32 đến 34 thì sẽ tiếp tục có cái sự thay đổi trong công việc. Và sau đó bạn sẽ làm đến 42, ngắt khoảng thời gian và tiếp tục làm đến làm từ 43 cho đến ngoài 55. Vào cái độ tuổi mà 32, 33 thì bạn sẽ có thêm cái công việc phụ nữa và làm đến này, và làm đến khoảng chừng 41 tuổi. Vào các năm 32, 33, 34, 35, 39, 40, 41, 42, 43, 52, 53 thì sẽ có những cái sự cản trở hoặc là thay đổi trong công việc cả chính là phụ ha. Đó, cái vấn đề này thì ai xem clip mình đã nói rất là nhiều lần rồi ha. Đây, những cái đường trở ngại này, cắt qua là chính là những cái sự khó khăn, những cái sự thay đổi ở trong cái công việc ha. Mà bạn này sẽ có những cái sự thay đổi ở trong công việc vào các năm là về tầm khoảng chừng 30 mấy tuổi bắt đầu đổ lên á. Đó. Và ngoài ra ở đây trên minh đường của bạn thì có cái dấu X nha. Đây. Đây là dấu X ở trên minh đường của bạn đấy này. Có xu hướng nó tạo thành cái đây này. Mình vẽ lại nha, mình vẽ lộn chỗ này này. Đấy, đoạn này không tạo thành dấu X mà tạo thành 2 dấu X lận nha. Người mà có dấu X ở trên minh đường á thì ở trong cuộc đời của người ta sẽ phải gặp ít nhất là từ 1 cho đến 2 lần thập tử nhất sinh. Ngoài ra còn nói về cái vấn đề là thất bại khá là lớn liên quan đến vật chất do cái sự tin người của mình, mà bạn này có đến 2 cái dấu X thì cũng sẽ thể hiện rằng là bạn ấy sẽ có cái sự mất mát về tiền bạc, bị ta lừa ha. Đó, và cái người có dấu X này, người ta có một dấu X là người ta đã khá là tâm linh và trực giác người ta hơn người bình thường rồi. Bạn này có đến 2 dấu X nữa nha. Thì ngày ra trên tay của bạn thì nó cũng có vân chữ điền này ha. Đây. Vân chữ điền này nó được tạo mở bằng cái đường thượng thăng, cái đường hy vọng này. Đó. Rất là tốt nha. Bạn này sẽ rất là thành công này. Đấy, các gò của bạn ấy đã nổi cao hết rồi. Gò mộc tinh này. Ở khe ở giữa thủy tinh và chỗ thổ tinh này. Thái dương nữa này. Đấy, đã mọc cao hết rồi. Bạn này rất là có lộc đất nha. Đây mình vẽ thêm cho các bạn nhìn thấy nha. Đó. Đấy, những cái vân chữ điền này. Đó, mà nó nối vô chung với cái đường thủy tinh của bạn ấy này. Đây. Đây, gò kim tinh cũng có ha. Đấy, trong gò kim tinh này có thì là sẽ là chủ là do cái
người ở trong gia đình mình cho nha. Đó. Đây này, nhà của bạn ấy đây này. Bạn ấy sẽ có cái nhà rất là to. Ở đây. Nhà lớn nha. Rất là lớn. Nếu mà tính ra thì ở trong tay của bạn ấy bét nhất cũng phải là 4 lô đất và một căn nhà nha. Nếu mà đây ở trên tay mình đã hiện này. Mình nhìn kỹ lại xem lần nữa bạn ấy còn sót chỗ nào không ha. Đó. Thì nhà ở cái giai đoạn này là sẽ có tầm khoảng chừng 32-33 tuổi. Thì ở đây tài lộc của bạn vào khá là đều và bạn có xu hướng sẽ chuyển qua kinh doanh do có cái đường thương mại chạy thẳng lên gò thủy tinh ha. Đây này. Đấy, lúc ấy mình có vẽ cho các bạn rồi đấy. Tuy nhiên đây cái đường thủy tinh của bạn nó còn hơi là mờ thì và nó cũng còn hơi bị nhiều chỗ nó bị đứt đó, thì cũng thể hiện là cái tài lộc của bạn nó vẫn vào nhiều nhưng mà nó chưa có đều ha, và nó còn có những cái sự thất thoát ở ra ngoài nữa. Thì ở đây bạn khá là phù hợp với kinh doanh buôn bán do có đường thương mại là một này, gò thủy tinh nhô cao, ngón út to dài đủ tiêu chuẩn, đường tâm đạo hướng về gò mộc tinh. Đó, đây là những cái dấu hiệu như vậy thì nó rất thích hợp cho những cái vấn đề mà buôn bán kinh doanh. Và ở ngoài ra ở đây thì bạn có hai cái đường thượng thăng này, cái đường hy vọng rất là sáng này. Đây cũng chính là cái niềm tin vào cái năng lực của bản thân bạn. Nên bạn cứ làm đúng theo những cái gì mà bản thân mình đã suy nghĩ và đã làm từ trước đến nay. Tuy nhiên thì phải để ý giúp mình thì vào những cái năm mà 25, 28, 34, 36, 37, 42, 45, 47 thì dễ có cái sự mất mát và hao tiền. Thì khi mà mình gửi cái bài luận này cho bạn đó, thì bạn cũng nói xác nhận với mình là năm nay là 28 tuổi thì bạn cũng có mất một cái số tiền khá lớn do bị lừa ha. Thì bạn ấy hỏi mình là có khả năng mà lấy lại được khoảng chừng một nửa không. Thì ở đây mình cũng có thể mình nói với bạn đó là thứ nhất là bạn có cái dấu ích ở trên bên đường này nè. Người có dấu ích ở trên bên đường thì chắc chắn là người ta sẽ phải gặp thất bại vì cái sự cả tin của mình. Nhưng mà đây cũng là cái nghiệp mà bản thân của bạn đã gieo, không từ đời này thì cũng từ đời trước và bắt buộc bạn phải trả. Và thường là cái nghiệp này mà khi mình trả thì sẽ không có lấy lại được. Đó. Còn có thể là bạn sẽ làm phúc báu của mình ở những cái về những cái vấn đề khác thì sau này tiền nó sẽ vô bằng những cái phương thức khác thôi ha. Mà ở đây bạn có đến 2 dấu ích, một dấu ích 50-50 thì cũng phải ví dụ vì mình ví dụ như là 100 thì cũng phải mất 50-50 và một dấu ích khoảng chừng 30-70. Không, cái này 80-20 thì bạn cứ ngược lại, 100 thì bạn sẽ mất 20 ha. Nhưng mà thà mất trước còn hơn là mất sau, tại vì bây giờ bạn ấy cũng còn khá là trẻ. Bạn ấy cũng tâm sự với mình là năm nay bạn ấy bị người ta lừa phải nói hết cả chục tỷ ấy. Đó. Tại vì ở đây này, ngoài cái dấu ích này ra thì bạn còn lát nữa mình sẽ phân tích cái đường tâm đạo của bạn. Bạn có rất là nhiều những cái sự mà cả nể ở trong đây. Đó, cái sự cả nể, cái sự tin người, giống như mình tốt quá, mình bị người ta lừa vậy đó. Đó. Cái dấu ích này còn thể hiện cái vấn đề tâm linh như mình có nói thì bạn cũng nói với mình là bạn khá là sát âm và bạn thường mơ thấy và hay được báo trước những cái điểm. Và nếu mà bạn cũng đã được báo trước là nếu lần này bạn không mất tiền thì có thể là nó sẽ nguy hiểm đến tính mạng ha. Đó. Cái này thì bạn ấy có tâm sự với mình là như thế. Nhưng mà tuy rằng cái năm nay mất tiền nhưng mà vào những cái năm mà 28, 39, 41, 46, 48, 51 và 55 thì bạn cũng thu về được những cái thành công hoặc là những cái tài lộc cho bản thân. Thì bạn cũng nói là năm 28 tuổi tuy rằng bạn ấy mất tiền nhưng mà bù lại cái miếng đất mà bạn ấy được bố mẹ cho xuất thì hiện tại thì nó đang mở và nó làm đường ha. Thành ra bạn ấy lại ra mặt tiền và ngoài ngã ba ha. Cũng rất thích hợp với việc đặc biệt buôn bán. Và đây bạn cũng đang muốn mở kinh doanh thì
khá là thuận, bạn cứ làm nha. Đó, rất là tốt. Nhưng mà chú ý giúp mình thêm cái vấn đề về pháp lý kiện tụng, kiện cáo về hậu vận nha. Đây này. Cái vân chữ điền hoặc là vân lưới ở ngay đây thì nó không có tốt nha các bạn. Đó. Nó không phải báo về là có đất đai ha. Sau này bạn này rất là khá, đất đai với nhà cửa thì rất là tốt. Nhưng mà đất đai ở trên cái gò mộc tinh này với đất đai trong gò kim tinh này là không phải là của bạn ấy tự có này, mà cái này là do gia đình này, có khả năng là được thừa kế trong gia đình này. Đó. Còn hai miếng này, hai miếng nhỏ hơn này thì mới là tự khả năng của bạn này. Đấy. Đó. Tuy rằng này nó mất số tiền là khá là lớn nhưng mà nó cũng vào lại. Đó, chỉ cần mình cố gắng thôi ha. Đó, nay năm 28 tuổi này. Này bạn 28 tuổi, cái số tiền mà bạn mất nó khá là nhiều. Sẽ còn có những lần mất tiền nữa nha. Nhưng mà mình chỉ biết cố gắng thôi. 29 này cũng mất khá là nhiều, bạn phải chú ý cẩn thận nha. Hạn chế hùn hạp làm ăn thôi. Hạn chế tin người nha. Đó. Nhưng mà bù lại cái năm 39 tuổi thì đây, vô cửa tiền khá là lớn này. Này, cửa tiền vô này. Bắt đầu từ sau những cái năm 39, 40 tuổi này thì mình có đọc cho bạn một loạt đó, thì bạn cứ ghi nhớ những cái năm đó. Nó vào một loạt này. Đó. Cái năm, đặc biệt là cái năm 39 vào khá là lớn này. Đó. Về hôn nhân và tình duyên ha, mình phân tích cho bạn ấy này. Tại vì bạn sao để bạn ấy biết rằng bạn ấy rất là tốt, bạn ấy khá là tin người luôn. Đó. Thì đường tâm đạo của bạn bắt đầu bằng những cái nhánh mà như hình đuôi phượng ở đây ha. Thì mọi người biết rồi, những cái người mà có cái đường tâm đạo mà xuất phát như hình đuôi phượng á, thì thể hiện bạn có cái duyên được nhiều người yêu mến và giúp đỡ. Tuy nhiên thì sau đó cái đường tâm đạo là những cái đường nhỏ đan xen tạo thành. Đây nha, này đó. Bạn thấy không đây? Cái đường tâm đạo của bạn ấy này. Bị đường là những cái đường đan xen tạo thành, sau đó còn bị cắt rất là nhiều. Nó cắt liên tục luôn á, chủ cái tâm tư của bạn ấy nó không có ổn định đâu. Đấy, nó cắt liên tục này. Đây là chính là cái đường mà mình nói là cái đường cạ nể này. Đấy. Nó đi vô trong đây luôn này. Bạn này rất cạ nể luôn. Rất cạ nể và khá là tin người luôn. Còn cái đường chính này. Đó. Thì cái đường tâm đạo mà là những cái đường nhỏ đan xen thì tạo thành nhiều cái vân đảo và tam giác ngược thì thể hiện cái sự khổ tâm, phiền não, mặt trái trong tình cảm và có khuynh hướng kiềm nén đau khổ, hoài niệm. Ngoài ra còn có cái sự do dự không dứt khoát rồi tự làm khổ bản thân mình nữa. Tầm 16, 17, 18, 19, 24, 25, 28, 29, 32, 33, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 44, 46, 47, 49, 50 ha. Nguyên một loạt từ lúc mà bắt đầu từ những cái năm mười mấy tuổi mà cho đến về cái hậu vận 50 thì bạn ấy luôn có rất là nhiều những cái sự thất vọng và buồn chán trong tình cảm và rất là dễ xảy ra những vấn đề mà sóng gió trong hôn nhân ha. Ngoài ra ở đây này bạn ấy có rất là nhiều những cái sự suy nghĩ tiêu cực này ở trong cái hôn nhân của bạn ấy này.
suy nghĩ muốn ly hôn ấy. Đó, rất là nhiều luôn. Mà cái tính của bạn này khá là nóng này, rất là nóng này. Nóng này, tự ái này. Đấy, cái tôi khá là cao luôn. Đó, nên nếu như mà bạn không cố gắng nha, thì mình nói là cái tay này khả năng là ly hôn rất là cao, nên bạn phải cố gắng rất là nhiều. Đó. Ngoài ra ở đây ha, mình sẽ xét tiếp về cái đường hôn nhân của bạn ở đây. Đây, mình có vẽ sẵn rồi, tại vì tay bạn khá là mờ nên mình phải nhờ bạn ấy xác nhận. Ở đây thì bạn có đến là 5 đường hôn nhân. Đó. Thì người mà có nhiều đường hôn nhân thì cũng thể hiện được cái sự đào hoa, thu hút những cái người khác giới. Một đường dưới 20 tuổi, một đường từ 20 đến 22, một đường từ 23 đến 25, một đường tầm 28 và 33 rẽ nhánh đây ha, cái đường màu đỏ này. Rẽ nhánh ở đây thì các bạn cũng biết rồi nha. Đây nó thể hiện cái sự chia ly thân. Rẽ nhánh càng dài mà nó càng xa nhau thì sẽ không có khả năng quay lại với nhau nhá. Một đường ngoài 40 tuổi. Đó, nếu mà bạn lấy ở cái độ tuổi 23, 25 thì khá là đẹp, bởi vì cái đường này rất đậm và nó rất là rõ nét, thì cũng thể hiện rằng cái mối tình nó rất là sâu đậm. Nhưng mà khá đáng tiếc ở đây á, thì bạn lại nói với mình là bạn ấy đã kết hôn dưới 20 tuổi là cái đường màu xanh lá này này. Đó, và bạn cũng có tâm sự rằng hai vợ chồng bạn ấy không hợp, mà cái tính của bạn cũng thật sự là nó khá là nóng ha. Đó, nên bạn ấy cũng nói là hai vợ chồng bạn ấy cũng suýt bỏ nhau mấy lần đấy. Đó. Đó, nên bạn phải cố gắng kiềm chế cái tính của bản thân mình một chút để giữ cho cái cuộc hôn nhân của bản thân mình nó trọn vẹn này. Đó, chứ ở đây là thật sự phải nói là cái đường tâm đạo của bạn nó rất là xấu. Đấy. Nó là liên tục những cái chuỗi về đến cả hậu vận sau này luôn. Đó, nếu mà những cái tình trạng này mà vẫn còn xảy ra những cái suy nghĩ tiêu cực này thì người đưa đơn ly hôn sẽ là bạn chứ không phải là cái người bạn đời của bạn nha. Đó, nếu mà bạn vẫn cứ muốn giữ cho mình cái cuộc hôn nhân trọn vẹn thì bạn cũng phải cố gắng kiềm chế cảm xúc của mình một tí này. Đó. Thì mình xét về cái gia đạo của bạn này một tí ha. Đây. Thật ra là bạn này rất là quan tâm đến cái người bạn đời của mình luôn á. Đây này, đấy, cái ngón giữa của bạn này với cái ngón áp út này, nó nghiêng hẳn về và nó kề vào nhau này. Đó, tuy nhiên Lan vẫn còn có những cái khe hở như này này, thể hiện cái sự khắc khẩu của cả hai người này. Đấy. Đó, nhưng thực tế thì hai người rất là yêu thương và quan tâm lẫn nhau. Ngón trỏ này, nó cũng nghiêng hẳn vô ngón giữa này, cũng thể hiện là bạn nhận được khá là nhiều và cái sự quan tâm từ bên gia đình ruột thịt của mình á. Ha. Nhưng mà cái sự quan tâm và cái thương yêu của bạn lại dành cho cái người bạn đời nhiều hơn là cái gia đình ruột thịt của mình, thì cái này thì mình yêu thương người bạn đời của mình là đúng, nhưng mà bù lại mình cũng phải cố gắng quan tâm thêm những cái người nhà, những cái người ruột thịt ở trong gia đình của mình nha. Vì dù thế nào đi nữa thì gia đình mình cũng là cái chỗ dựa vững chãi nhất cho bản thân mình mỗi khi mình gặp những cái điều khó khăn và bế tắc ở trong cuộc sống nha. Đó, ngón út cao mà hướng về ngón giữa này, những cái gò ra vò to như vậy nữa này, thì thể hiện sau này con cái rất là khá và bạn sẽ có số nhờ con nha. Đó, tuy nhiên thì cái sức khỏe của con cái nó sẽ không được tốt cho lắm đâu. Đó, và tính tình thì nó hơi bướng thì bạn uốn nắn nó nhẹ nhàng thôi nha. Sau này con cái khá, hậu vận thì sẽ nhờ con đấy. Về cái sức khỏe của bạn thì bạn cũng lưu ý thêm ở một số cái dấu bờ hiệu mà tiềm ẩn bệnh ở trong người á, thì ở đây bạn có cái đường sinh đạo rõ nét rồi, thì thể hiện cái thể chất và cái sức khỏe khá là tốt. Tuy nhiên thì lưu ý thêm giúp mình những cái dấu hiệu bệnh tiềm ẩn như là vấn đề liên quan đến bệnh đường hô hấp này. Đấy. Ở cả hai tay luôn. Đóng các tam giác li ti nữa này. Đây này. Ngay cái đoạn này bạn đóng những cái tam giác li ti nữa này. Đấy. Chủ sẽ có vấn đề về
Đường ruột mãn tính nha. Đường ruột thì các bạn cũng biết rồi đó, mãn tính ở đây là nó không có nặng nhưng mà nó tiềm ẩn ở trong cơ thể đó. Mình ăn uống nó không có điều độ hoặc là ăn ở ngoài không đảm bảo là mình biết liền là ha. Ngoài ra còn có các vấn đề về dạ dày, tim mạch. Đấy, cái đường tâm đạo mà nó bị như vậy này, đấy, thì nó sẽ rất là ảnh hưởng đến vấn đề là tim mạch này, suy nhược thần kinh nè, mình suy nghĩ nhiều quá. Đây là cũng là những cái dấu hiệu suy nghĩ rất là nhiều này, mất ngủ này, làm việc nhiều á, dạng như là làm việc quá sức này, suy nghĩ nhiều này, đấy. Đây, vấn đề liên quan đến tim mạch này. Ngoài ra còn có huyết áp này, thiếu máu lên não này. Và bạn này rất là dễ mệt mỏi và dễ trúng gió nha. Đây, tại vì nó có những cái đó. Không phải ở cái tay này không, cả hai tay luôn nha, cả té bên chỗ tay trái luôn á, đều có những cái biểu hiện tương tự luôn. Ngoài ra cái vân chữ điền ở trên cái gò mộc tinh này nó còn thể hiện về chức năng gan và mật yếu nha. Đó, giống như là thải độc không tốt đấy. Gò địa thì có liên quan đến dễ về vấn đề trĩ á. Đây, thận này, chức năng thải độc của thận yếu nữa. Chú ý các vấn đề về xương khớp nha, xương khớp phần eo, đốt sống xương khớp phần eo, chi đầu gối. Đó. Đoạn này sau này cũng đau nhức cơ thể nhiều này. Đó. Thận. Vấn đề về thận nữa. Đây, sau này bạn này cũng sẽ có cái sự dao kéo mổ thẻ trong cơ thể ít nhất là một lần nhé. Tay này chắc 2 lần đây này, mình thấy bắt đầu hình thành 2 lần đó nha. Nạn và những cái trở ngại mà bạn sẽ phải gặp á, thì vào ở dưới những cái tầm khoảng chừng từ 5 cho đến 10 tuổi á, thì bạn sẽ có 2 cái nạn khá là lớn đây. Đấy. Thậm chí là nó liên quan đến thân mạng luôn. Từ 12, 13, 16, 17 thì khả năng và mâu thuẫn và trái ý với người thân. Đó. 31, 59 và 61. 31 này, 59, 61. Bạn này cũng rất là ít là phải trải qua những cái nạn nặng ha. Đó, ở đây bạn ấy có đường vân âm đức này, theo độ bạn ấy rất là sát luôn. Này, cái đường vân âm đức của bạn ấy này rất là nhiều nha. Theo độ cho bạn ấy qua rất là đây, có những cái nạn nó rất là nặng này, nó bắn ra này, nhưng mà có đường vân âm đức này nó che hết lại rồi. Đó. Khả năng là những cái nạn mà trước năm 20 tuổi á, thì là mâu thuẫn hoặc là trái ý, bất đồng quan điểm với người thân nhé. Ở đây vào các giai đoạn 36, 39, 41, 42, 46, 49, 69, 59, 63 thì dễ xảy ra chuyện buồn trong gia đạo. Chuyện buồn ở trong gia đạo đây thì mình xin nhắc lại trong clip của bên mình lần nữa là vấn đề tang gia nha. Đó, nhưng mình sẽ chỉ nói về chuyện buồn ở trong gia đạo thôi. Đó. Thì một lần nữa nhận xét chung về cái bàn tay của bạn á, thì hiện tại là mình thấy là nó khá là tốt. Bạn ít phải trải qua những cái nạn và những cái sóng gió ở trong cuộc đời, là do những cái phần phước mà bạn tích được từ nhiều đời, nhiều kiếp trước. Tuy nhiên ở đây cái đường hôn nhân ấy, đó thì là nó không có được tốt. Đó, và có những cái chuyện buồn mà có thể là nó sẽ kéo dài đến cả hậu vận luôn. Thì cái này mình chỉ cố gắng
tu tập thêm, hai vợ chồng cùng nhau dung hòa. Tại vì ở đây hai vợ chồng bạn cũng rất là yêu thương và quan tâm nhau đó ha. Cái tướng Tây thì nó thể hiện cái điều đó, tuy nhiên nó chỉ khắc khẩu thôi. Đó, thì ở đây bạn cố gắng bạn thay đổi một tí xíu, năng xin năng cầu gia tiên để độ mệnh thêm cho bản thân mình. Thì một lần nữa thì chúc bạn luôn được may mắn và hạnh phúc. Video mình xin kết thúc tại đây. Xin cảm ơn các bạn.